Chào mừng các bạn đã lại kênh với Tân Food. Hôm nay mời cả nhà cùng mình làm món bánh đúc nóng nha. Món ăn nước quen thuộc của người Hà Nội. Bánh với nguyên liệu chính từ bột gạo nè, nhân thì được làm từ thịt heo xay, được xào chung với nấm mèo và hành tây, và phần trên cùng của chén bánh không thể thiếu hành phi và ngò rí nha. Bánh đúc nóng được làm từ những nguyên liệu đơn giản dễ tìm nè, cách chế biến cũng không quá cầu kỳ, nhưng tổng thể của kết hợp này đã tạo ra một món bánh vô cùng thơm ngon và hấp dẫn luôn. Bánh đúc nóng thì nhất định phải dùng nóng mới ngon, rất thích hợp cho những ngày mưa nè, hoặc là những ngày thời tiết se lạnh đó. Ăn món bánh này rất là tuyệt vời luôn á. Nếu thích món bánh này, mời các bạn cùng vào bếp thực hiện với mình nha. Và trước hết mình đi pha bột nè. Mình chuẩn bị đây là 150g bột gạo. Mình thêm vào đây 50g bột năng. Cho vào nửa muỗng cà phê muối nè, trộn đều sơ lên. Cho nước vào khuấy đều. Lượng nước cho vào cho 200g bột này là 900ml. Thường pha bột để làm bánh đúc á, ngày xưa người ta hay dùng nước vôi trong, nhưng bây giờ người ta đã hạn chế rất là nhiều rồi, nên không cần nước vôi trong nữa nha các bạn. Bánh vẫn rất ngon, vẫn có độ giòn dai nhẹ. Và bột này là các bạn nên pha trước, nếu có thời gian các bạn pha trước 1-2 tiếng cũng được nữa. Mình khuấy đều cho tan bột này nè, mình để khoảng 1-2 giờ á, cho bột này nó lắng xuống, mình sẽ chắc bỏ cái phần nước trong ở trên và mình thay phần nước khác vào. Mình làm qua công đoạn này sẽ loại bỏ được cái mùi hôi của bột khô đó. Và mình để phần bột này qua một bên, mình đi chuẩn bị nhân, mình làm nhân trước mình sẽ trở lại. Để làm nhân mình chuẩn bị đây là 250g thịt heo xay. Các bạn có thể xay hoặc là băm cũng được. Mình dùng thịt nạc dăm nè, mình thấy nạc dăm thì thịt nó mềm ngon. Mình cũng có chuẩn bị thêm là 50g hành tím, mình đã cắt lát mỏng rồi để tí nữa mình phi luôn. Và dùng khoảng 10g, cái này là mộc nhĩ hay là nấm mèo đó, mình dùng 10g mình ngâm nở, xong mình rửa sạch lại và cắt nhỏ. Nửa củ hành tây mình cắt hạt lựu nhỏ luôn. Cũng chuẩn bị thêm đây là một ít hành lá nè, để một tí nữa mình nêm vào trong phần nhân. Bắt chảo lên để phi hành tím trước, cho vào khoảng 1 chén dầu ăn. Để phi hành tím nó giòn ngon á, thì mình cho hành tím vào trong lúc dầu còn nguội luôn. Và mình phi ở lửa trung bình thôi. Các bạn cứ cho hành tím vào lúc dầu còn nguội á, thì mình phi hành nó sẽ giòn ngon từ bên trong luôn, và nó giòn giữ được lâu nữa. Và các bạn nhớ là mình chỉ phi với lửa trung bình thôi nha. Và khi nào các bạn thấy mà hành tím bắt đầu nó dần chuyển qua màu vàng nhạt rồi, lúc này mình sẽ canh cho thật là kỹ luôn. Khi mà các bạn thấy mà tất cả nó đều chuyển qua màu vàng nhạt á, thì mình sẽ tắt lửa, mình cho ra ngoài liền nha. Mình không để cho nó đậm quá. Khi cho ra ngoài rồi cái độ nóng của dầu nó còn làm cho hành tím nó đậm thêm. Nếu các bạn để cho nó đậm vừa ý luôn á, thì nó sẽ bị đen. Khi nguội nó sẽ bị đen đó. Nè, vậy là được rồi nè. Mình cho ra ngoài cái rây luôn nè. Các bạn nên cho qua cái rây á, để mình lấy cái phần hành phi ra riêng, chứ mình để trong đó nó cũng sẽ bị đen á, và nó không có giòn nữa. Nè các bạn thấy không, cái màu hành tím rất là đẹp luôn đó. Khi mình mới vớt ra nó như vậy nè, mà các bạn để một tí nữa nó còn đậm hơn xíu nữa. Vậy là xong phần hành phi nè, mình để qua một bên. Cái dầu hành phi các bạn để giữ lại nha. Mình dùng luôn cái chảo đó, bắt lên bếp nè, cho khoảng 2 muỗng canh cái dầu hành phi lúc nãy. Cho hết phần hành tây mình cắt hạt lựu nhỏ nè vào đây mình xào. Mình xào với lửa trung bình đến khi hành phi nó thơm và các bạn thấy nó hơi trong lại á, thì mình mới cho thịt vào nha. Cái xào nhân này các bạn không cần phải ướp thịt trước đâu, mình cho đây xíu mình chỉ nêm sơ thôi. Khi các bạn thấy hành tây nó vừa hơi trong lại, mình cho hết phần thịt băm vào luôn nè. Mình dầm cho cái phần thịt này nó tơi ra nha. Lúc này các bạn mở lửa trung bình hoặc trên trung bình xíu, để thịt nó không có bị ra nước đó. Và nhớ dầm cho thịt nó tơi ra. Trong lúc này mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm. Mình chỉ nêm sơ thôi, món này mình ăn chung với nước mắm, các bạn không nên nêm nhân nó đậm nhau quá nha. Tiếp tục đảo cho phần thịt nó gần chín á, mình mới cho phần nấm mèo vào. Mình vừa đảo và vừa dầm vậy nè, cho phần thịt nó tơi ra, nó không bị dính chùm nha các bạn.
Và khi thịt nó cũng đã gần chín rồi, cuối cùng mình sẽ cho vào cái phần nấm mèo nè. Nấm mèo này cũng rất là nhanh chín, mình chỉ cần cho vào mình đảo 1-2 phút nữa là mình tắt lửa được rồi. Khi mình cho nấm mèo vào rồi á, mình chỉ cần đảo đều khoảng 1-2 phút là nấm mèo nó chín. Và trước khi tắt lửa mình sẽ cho phần hành lá vào đây luôn. Cho hành lá vào, mình chỉ cần đảo qua một lần nữa là mình tắt lửa được rồi các bạn. Vậy là xong phần nhân nè. Cuối cùng các bạn có thể thêm vào đây một ít tiêu xay đó. Mình cho vào khoảng nửa muỗng cà phê tiêu xay nè. Rồi vậy là xong phần nhân, để qua một bên, mình đi nấu nước mắm luôn. Để nấu nước mắm mình cho nồi đây là 1 vá đường nè, 1 vá vừa gạt ngang thôi nha các bạn. 1 vá đường gạt ngang thì 1 muỗng nước mắm, của 1 vá nước mắm cũng y như vậy. Các bạn đông bằng cái vá nào cũng được nha, mà cái vá nào thì tất cả mình xài chung một cái như vậy. 1 vá đường, 1 vá nước mắm và 4 vá nước. Nếu mà các bạn dùng giấm á, thì mình cho ở đây 1 muỗng canh giấm lúc này luôn, mình nấu luôn. Còn mà các bạn dùng chanh hoặc tắc á, thì khi nấu xong á, nguội rồi mình mới cho tắc hoặc chanh vào sau nha. Hôm nay mình dùng tắc nên mình nấu cái phần này trước, một tí nữa nguội mình mới cho vào sau. Các bạn chỉ cần nấu cho tan hết đường là được, là mình có thể tắt lửa để qua một bên cho nó nguội bớt, mình mới cho nước tắc vào. Sau khi nguội rồi mình cho thêm nước tắc vào. Các bạn có thể cho 1 muỗng cà phê hoặc là 2 muỗng, tùy mình thích cái độ chua ngọt như thế nào đó. Vậy là xong phần nước mắm nè. Nước mắm này các bạn có thể múc riêng ra chén rồi mình cho thêm ớt sắc vào nha. Nước mắm này sẽ hơi loãng tại mình chan trong bánh đúc á, mình chan rất là nhiều, mình chan nhiều nước mắm nó mới ngon. Vậy là tất cả xong. Trở lại với bột. Bột mình để lúc nãy nó đã hơn 1 giờ rồi nè các bạn, nó đã lắng xuống. Mình sẽ chắc cái phần nước trong ra nha. Các bạn chắc nhưng mà phải giữ lại để mình đo coi mình chắc ra bao nhiêu và mình thay vào phần nước khác y như vậy. Mình chỉ cần chắc phần nước trong ở trên thôi. Mình làm như vậy nó sẽ loại bỏ được cái mùi hôi của bột khô đó. Rồi nè, cái phần nước này các bạn đo lại coi đông lại nó bao nhiêu. Mình đông là được 400ml đó, mình sẽ thế vào 400ml nước lọc khác nè. Rồi khuấy đều lên, cái nữa là mình đi khuấy bột được rồi. Nếu mà cẩn thận hơn các bạn có thể lọc qua đây thêm một lần nữa cho chắc ăn nha. Mình lọc qua cái nồi này để mình đi khuấy bột luôn nè. Để khuấy bột các bạn nên chọn cái nồi có cái đáy dày á, thì mình khuấy bột nó dễ hơn. Mình chỉ lọc cho an tâm thôi, chứ thật sự nó cũng không có còn vón cục gì. Sau khi xong mình cho bắt lên bếp luôn. Đầu tiên các bạn cứ mở lửa trung bình, và lúc này mình sẽ khuấy liên tục nha. Các bạn có thể dùng cái phới lồng giống mình, hoặc là dùng cái đũa bếp nè, hoặc là dùng 4-5 chiếc đũa ăn cơm á, mình cầm lại mình khuấy. Và lúc này các bạn nên khuấy liên tục thì bột nó sẽ không có bị vón cục. Lúc đầu các bạn cứ mở lửa trung bình. Cái thời gian khuấy bột nó sẽ khác nhau với nhiều lượng bột, cho nên mình không có tính thời gian, các bạn cứ khuấy. Mình cứ khuấy lửa trung bình, khi nào các bạn dở cái phới lên mà thấy nó dính bột rồi đó, nó có dính bột vô phới là lúc này các bạn giảm lửa nhỏ liền luôn nha. Giảm lửa nhỏ và khuấy nhanh tay để bột nó không có bị dính cục á. Cái lúc mà các bạn dở lên thấy phới nó dính bột rồi, lúc đó nó sẽ rất là nhanh. Mình giảm lửa nhỏ liền và khuấy nhanh tay nè, để bột nó mịn hơn. Mình thấy dùng phới lồng thì rất là dễ làm. Nếu không có các bạn có thể dùng 4-5 chiếc đũa ăn cơm á, mình cầm lại mình khuấy cũng rất là dễ. Các bạn cứ khuấy liên tục trong lúc này và mở lửa nhỏ hết mức. Đến khi mà mình thấy bột nó đặc sệt lại luôn rồi á, và nó mịn màng rồi á, lúc này mà các bạn mới cho dầu ăn vào. Nè, bột đã đặc sệt, đã mịn rồi.
thì mình sẽ cho dầu ăn vào. Mình dùng cái dầu hành phi lúc nãy nó sẽ rất là thơm, mình cho khoảng 4 muỗng canh dầu ăn nè, nó tầm khoảng 50 đến 60 ml á. Đúng ra người ta sẽ dùng dầu ăn còn nhiều hơn nữa đó các bạn. Cho dầu ăn vẫn để lửa nhỏ bình thường nha, mình khuấy đều tiếp tục. Lúc mới cho dầu ăn vào các bạn khuấy cảm thấy nó sẽ hơi rời rạc nè, nhưng mà mình khuấy đều một tí nữa nó sẽ mịn trở lại nè. Chỉ mình chỉ cần khuấy một chút là nó sẽ mịn trở lại. Trong lúc này các bạn có thể đổi qua cái phới dẹt á, thì mình sẽ đảo bột dễ hơn, và mình sẽ khuấy được ở dưới đáy luôn. Mình sẽ làm cho bột nó chín kỹ luôn nha, đến khi nào bột nó trong lại. Nó chỉ hơi trong so với lúc ban đầu thôi, chứ nó không có trong veo giống như bột năng nha các bạn. Trong veo như bột năng mình khuấy tới khét luôn, có không ra được đó. Các bạn khuấy từ từ á, cứ thấy nè, có thấy bột nó gần như là không dính phới và nó muốn tách ra khỏi cái nồi luôn đó. Các bạn cũng có thể mình lấy ra một miếng mình ăn thử á. Mình khuấy từ từ, khi gần được á, các bạn thấy bột nó vẫn mềm nhưng mà nó gần tạo như một khối rất là dẻo mịn vậy đó. Nè, như vậy là được rồi nè. Trong lúc này các bạn có thể tắt lửa. Để an tâm hơn mình có thể lấy ra một miếng mình ăn thử nha. Bánh đúc nóng này luôn luôn phải dùng nóng mới ngon. Khi mình khuấy xong này các bạn có thể cho qua nồi cơm điện á, mình bật nút hâm á, giữ nóng trong đó rất là ngon luôn á. Vậy là xong rồi nè. Thì mình sẽ múc ra chén để mời gia đình mình thưởng thức thôi. Bột các bạn cũng múc ít thôi, để mình không múc nhiều quá nó sẽ bị ngán á. Phần bột bánh á, nhân thì mình cho lên trên nè, trên cùng là hành phi, không thể thiếu là ngò rí nè. Ngò rí này để mình để trang trí cho nó đẹp á, khi mà thưởng thức các bạn có thể cho nhiều thêm nha. Cái này ăn với ngò rí ngon lắm. Nước mắm thì mình có thể dọn kèm thêm, còn hoặc là có thể chan trực tiếp lên luôn. Vậy là món bánh đúc nóng hổi thơm phức của mình đã hoàn thành rồi nè. Món bánh đúc nóng này các bạn có thể ăn chơi hoặc là thay thế cho bữa điểm tâm á, cũng rất là ngon luôn. Hôm nào có thời gian các bạn hãy làm thử món bánh này để mời gia đình mình thưởng thức nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Hẹn gặp lại các bạn video sau.